cho anh chuyện tình mình mà là vì em đã trao ai dòng lệ tràn đầy cầu kỳ những năm tháng phai màu. Nếu trái tim mình nói không nên lời, đắng cay từng tiếng yêu xa vời. Còn thiên tha gọi mời, gió âm thầm lướt qua muôn đời. Vì ai vì ai? Vì giờ anh biết chuyện tình mình chẳng còn gì. Khi nắng xuân sang lời mặn ngọt còn thầm thì em bước sang anh. Cho anh chuyện tình mình mà là vì em đã trao ai sống để chẳng để cầu kỳ những năm tháng phai nhòa. Nếu đóa hoa hồng trước kia trở về nhanh hương tình thắm trên câu thơ anh ngước dậy rằng một mai anh đến anh đón em vào sớm mai trong lành nhưng đó mới là giấc mơ không thật. Vì ai vì ai? Tháng phải